Xin chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ thêm một công thức mới làm bánh bông lan castella. Bánh này thì nó siêu mềm mịn luôn. Cái bánh của mình nó núng na núng nín coi nè. Ngon ơi là ngon luôn. Cô bác, anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Công thức hôm nay thì mình làm 4 cái trứng gà. Trứng gà này mỗi một trứng là 57g, mình tính cả vỏ luôn. 60ml sữa tươi không đường, 60g bơ. Bơ này mình đã để cho nó tan chảy ra rồi. 70g bột mì số 8, 80g đường và một tí xíu nước cốt chanh. Tí xíu nữa mình đánh trứng thì mình cho vô thêm. Cái thành phần nguyên liệu thì mình sẽ để bên dưới video trong phần mô tả để cho cô bác anh chị dễ chuẩn bị nha. Mình tách 4 cái trứng gà, mình tách lòng trắng với lòng đỏ để ra riêng. Mình cho lòng đỏ trứng ra cái chén này, mình lấy cái tô để mình trộn bột. Tô này nó rộng, mình trộn nó dễ hơn. Mình cho 60g bơ vô trong tô. Bơ này mình để cho nó tan chảy ra, cùng với 60ml sữa tươi không đường. Mình trộn cho sữa với bơ này nó đều ra. Tiếp theo thì mình sẽ cho 70g bột mì số 8. Mình lượt qua cái gây gì nè để cho cái bột của mình nó mịn đó. Mình trộn tất cả cái bột này lại cho nó đều, cho nó hết cái bột khô là được. Mình thấy bột nó tan ra đều hết rồi thì mình sẽ cho lòng đỏ trứng gà vô. Mình cho một lần trứng gì nè, mình trộn cho nó đều ra. Mình trộn cho nó vừa đều rồi thì thôi, chứ đừng có trộn lâu quá. Mình trộn lâu quá bánh của mình nó dễ bị chai á. Mình sẽ cho trong lòng trắng trứng này là 1 muỗng cà phê nước cốt chanh cùng với lại 80g đường. Phần đường này thì mình sẽ cho từ từ vô mình đánh nha. Cái máy mình có 3 số thì trước tiên thì mình đánh số 1. Mình đánh từ thấp lên cao á. Mình thấy bọt trứng nó lên bọt lớn thì mình sẽ cho lượng đường thứ nhất vô. Đường này mình sẽ chia ra làm 3 lần mình cho vô. Bọt trứng nó nhỏ lại rồi thì mình sẽ cho lượng đường thứ hai vô. Khi trứng nó mịn lại rồi thì mình sẽ cho hết lượng đường còn lại vô. Bây giờ thì mình sẽ đánh lên ở số 2 nha. Cô bác anh chị đánh khi nào mình dở lên nó có cái chớp câu mềm gì thì mình sẽ hạ cái máy xuống còn số 1, mình đánh thêm 30 giây nữa là mình ngưng. Với công thức này thì mình chỉ lấy cái chớp mềm thôi. Mình sẽ trộn 1/3 cái phần lòng trắng qua bên cái tô lòng đỏ. Mình dùng cái phới lòng nè, mình trộn cho cái lòng đỏ này nó mềm ra. Giờ thì mình sẽ cho ngược cái phần lòng đỏ này qua bên tô lòng trắng. Mình trộn gì thì cái phần trứng của mình nó mới đều. Mà mình dùng cái muỗng dẹt nè, mình vét từ bên dưới lên, mình trộn cho nó đều lại. Trộn mình hất từ bên dưới lên gì nè. Khi mình đánh trứng gì thì mình mở cái lò lên để cho cái lò nướng của mình nó nóng trước 15 phút. Để khi mình làm xong rồi thì cái lò nướng nó cũng nóng lên á. Mình trộn cho nó đều lại gì thì mình sẽ cho vào trong khuôn nướng luôn nha. Hôm nay thì mình sẽ nướng bằng cái khuôn này. Khuôn này là khuôn dài 15, bề ngang với bề cao lên là 5 phân. Mình lót giấy nến xung quanh hết luôn. Sẽ nướng 2 khuôn. Mình cho bột vô 2 khuôn này.
mình dập cái khuôn xuống với bạn vài cái. Bánh này thì mình nướng cách thủy. Mình cho khuôn bánh vào trong một cái khuôn lớn vậy. Rồi mình cho nước nóng vô trong cái khuôn này. Mình cho nước thiệt là sôi luôn nha. Nước này là nước thật là sôi luôn nè. Mình cho lên khoảng chừng 1 phân á. Mình sẽ cho vào trong lò nướng luôn. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 15 phút. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình nướng ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò. Nước ở trong cái khuôn này thì mình để lên 1 phân vậy nè. Nước thì nước thật là sôi luôn. Cô bác anh chị đừng có để nước nguội. Nước nguội thì bánh của mình nó dễ bị chai á. Mình nướng ở nhiệt độ là 140 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 50 phút. Không cần mở quạt, cô bác canh nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Mỗi một cái lò nướng thì nhiệt độ nóng nó khác nhau á. Bánh của mình bây giờ nó nở lên coi nè. Nở cao hơn cái khuôn tí xíu. Cái mặt bánh nó vàng coi nè. Mặt bánh nó rất là đẹp luôn. Bánh của mình bây giờ đã nướng xong rồi. Giờ thì mình sẽ hé cửa lò ra. Mình để cái bánh ở trong lò thêm 3 phút nữa thì mình hãy lấy ra nha. Rồi cái bánh của mình coi nè. Nhìn rất là thích luôn á. Vàng ươm luôn. Mặt bánh không có bị nứt nè. Mình lấy bánh ra. Rồi nó thơm quá chừng luôn á. Mình lấy cái bánh ra khỏi khuôn luôn. Hơi nóng. Mình lót cái nến ở bên dưới á, cho nên cái bánh mình cũng dễ lấy. Mình lấy ra khỏi giấy nến luôn. Wow, thơm quá chừng thơm luôn. Thích ghê luôn. Coi nè, nó rất là xốp mà nó mềm nữa. Mình cầm gì mình sợ nó bị bể. Cái bánh của mình coi nè, không bị lõm mặt nè, cũng không có bị thắt eo luôn. Ồ, quá chừng mê luôn á coi nè. Đúng nè, đúng nín. Bánh của mình bây giờ đã nguội rồi. Mình sẽ cắt cái bánh ra cho cô bác anh chị xem nha. Bánh này á, cô bác anh chị cắt ra từng miếng nhỏ gì nè. Mình để trong ngăn mát tủ lạnh á, mình ăn ngon lắm. Nó rất là mềm luôn coi nè. Mình lấy muỗng mình múc cũng được nữa. Nhưng mà mình muốn cầm lên bẻ cho cô bác anh chị xem. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt. Hẹn cô bác anh chị và các bạn lại video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.